Cảm ơn cô nhiều nha. Thầy sẽ quay lại cho đoàn của mình luôn. Đấy, rất là nhờ của đoàn đây, nhờ của bé quay giùm mình một cảnh rất là đẹp luôn. Đấy, nãy giờ là quay là nhờ đoàn này quay nè. Đấy, mới trọn vẹn được cả chiếc tàu này. Ở miền Nam. Ngày mai thì đi công việc Phật sự ở Thái Bình. Cho nên sẵn dịp mà hôm nay tranh thủ dẫn Phật tử đi tham quan một lần. Tràng An cái đẹp của thầy. Dạ Tràng An là cái phong cảnh tuyệt vời của Việt Nam mình rồi. Nổi tiếng mà.